Hello, xin chào các bạn, lại là mình, bạn Bị Cận đây. Tính đến nay thì mình cũng đã sang Hàn Quốc du học được gần 3 năm rồi, bao gồm 1 năm học tiếng và mình cũng chuẩn bị kết thúc năm 2 học chuyên ngành của mình tại đại học. So với các bạn du học sinh khác thì mình từng có 1 năm học đại học tại Việt Nam rồi sau đấy mình mới qua Hàn để du học. Vậy nên trước khi đi mình đã nghĩ là mình cũng thuộc dạng chuẩn bị kỹ càng đấy. Chắc là cuộc sống du học Hàn cũng sẽ dễ dàng để hòa nhập với mình thôi. Tuy nhiên, Hàn Quốc thì không phải lúc nào cũng là màu hồng và cuộc sống du học của mình cũng vậy. Trong gần 3 năm vừa qua cũng đã có nhiều cái sự việc, những cái sự kiện nó xảy ra, nó lạ lẫm với mình. Và lúc đấy mình chỉ nghĩ là ôi nếu như ngày xưa mình biết trước được những cái điều này để chuẩn bị thì tốt biết bao. Vậy nên trong video này mình sẽ kể cho các bạn nghe những điều mình mong các bạn biết trước khi đi du học Hàn Quốc. Và nếu bạn là một du học sinh chuẩn bị qua Hàn để du học hoặc chỉ đơn giản là tò mò về cuộc sống của du học sinh Hàn Quốc sẽ như thế nào, hãy xem video này nha. Nãy mình xem lại vid xong rồi thấy tóc trông hơi hói, thế nên là mình phải đội cái mũ này vào. Trong video này mình sẽ chia thành 2 phần. Phần 1 là về học tập trường lớp và phần 2 là về cuộc sống tại Hàn để cho các bạn dễ hình dung hơn nha. Thì điều đầu tiên mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là về hệ thống tính điểm tại trường đại học, bao gồm Sangtaepyeongga và Jeoltepyeongga. Thì đầu tiên ở Việt Nam các bạn sẽ có những cái điểm thành phần trong môn học như là điểm chuyên cần, điểm kiểm tra, điểm bài tập, điểm giữa kỳ cuối kỳ. Và tùy mỗi môn thì giáo viên sẽ có cái cách tính tỷ lệ điểm thành phần đấy nó khác nhau. Nhưng miễn là điểm tổng kết của bạn trong cái môn đấy nó trên 9.0 thì là bạn sẽ được A cộng. Tuy nhiên cái hệ thống Sangtaepyeongga ở Hàn thì nó sẽ khác ở chỗ là nó không quan tâm bạn được cụ thể bao nhiêu điểm trong môn học đấy. Nhưng miễn là bạn nằm trong top 20 đến 30% của lớp thì bạn sẽ được A trở lên. Còn nếu bạn nằm trong top 60% hoặc 70% của lớp thì là bạn sẽ được B trở lên. Còn cái phần còn lại của lớp thì thường sẽ là C hoặc có thể sẽ có 10% cuối của lớp sẽ bị F. Còn cái việc mà bạn được A cộng hay là A ấy, nó sẽ phụ thuộc ở cái thái độ học tập của bạn. Tức là ok, điểm của bạn nó nằm ở trong top 30% của lớp đi. Nhưng mà giảng viên, giáo sư thấy bạn là không nổi bật trong lớp, giáo sư không nhớ được bạn là ai trong lớp thì bạn sẽ chỉ được A thôi, bạn sẽ không được A cộng. Và đó chính là cái điểm khác biệt lớn nhất mình thấy khi bắt đầu học tại đại học ở Hàn Quốc. Cái hay ở hệ thống này nó nằm ở chỗ dù giáo sư có ra đề khó hơn năm trước hay dễ hơn năm trước thì nó cũng không quan trọng. Miễn là bạn giỏi hơn 70% của lớp là bạn sẽ được điểm cao. Tuy nhiên đôi khi bạn sẽ cảm thấy hơi bị bất công một chút khi là bạn đã cố gắng khá nhiều nhưng mà trong lớp lại có nhiều bạn cố gắng nhiều hơn, vậy nên bạn vẫn không đủ khả năng để đạt được điểm A trở lên. Và còn một điểm nữa đó là khi giáo sư ra đề quá dễ chẳng hạn thì dù bạn chỉ lệch có 1 hay 2 điểm đối với những cái bạn khác thôi, bạn vẫn hoàn toàn có thể bị B hoặc C như thường. Vậy nên lời khuyên của mình dành cho các bạn đó chính là hãy luôn đi học đầy đủ, không ngủ trong lớp, không chơi điện thoại trong lớp và luôn hăng hái phát biểu để giáo sư có thể nhớ đến bạn và bạn sẽ có cơ hội đạt điểm cao hơn nhé. Fact tiếp theo mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là hầu hết các môn chuyên ngành đều phải học bằng tiếng Hàn. Ok, các bạn sẽ nghĩ là hiển nhiên rồi, mình sang Hàn Quốc du học thì mình phải học bằng tiếng Hàn chứ. Nhưng mà thực sự là khi mà mình apply ấy, mình không hề biết cái chuyện đấy đâu. Lúc mà mình viết hồ sơ, lúc mà mình viết bài luận để apply ra trường thì mình tìm hiểu trên trang web trường, mình tìm hiểu về chương trình học của mình. Họ có ghi là chương trình học của bạn sẽ bao gồm 70% tiếng Hàn và 30% tiếng Anh. Theo lúc đấy mình nghĩ là ok, vậy thì lúc học mình chỉ cần đăng ký tất cả các môn chuyên ngành bằng tiếng Anh là được. Nhưng mà mọi chuyện nó không đơn giản như thế. Vấn đề là không phải môn nào, kỳ nào cũng được mở. Và cứ mỗi năm thì lại có cái sự thay đổi về giáo sư đảm nhận môn đấy chẳng hạn. Tức là ví dụ kỳ này có môn này bằng tiếng Anh do giáo sư này mở đi, nhưng mà đến kỳ sau thì giáo sư đấy chuyển đi mất, vậy thì môn đấy sẽ không còn nữa. Vậy nên mình đã phải đối diện với một cái thực tế là tính đến nay hầu hết tất cả các môn chuyên ngành của mình đều là học bằng tiếng Hàn. Và mình cũng nhận rằng đây là một cái điểm yếu của mình. Thực tế thì mình chỉ thật sự tập trung học tiếng Hàn trong 1 năm khi mà mình học tiếng tại Hàn Quốc thôi. Và ngoài ra khi mà bạn học đại học ở Hàn Quốc thì học ở lớp giáo sư người Hàn, giáo sư giảng bằng tiếng Hàn nhưng mà slide, tài liệu học tập, bài tập tất cả mọi thứ đều là bằng tiếng Anh. Vậy nên mỗi lần ôn thi mình không những ôn kiến thức của môn đấy mà mình còn phải ôn bộ từ vựng trong môn đấy nữa và nó rất là vất vả luôn. Kiểu mình vẫn nhớ cái đợt mình ôn thi môn toán rời rạc ở Hàn Quốc thì môn này là môn mình đã từng được nhận A cộng ở Việt Nam rồi nhá. Mình rất là thích cái môn đấy, mình rất là hào hứng khi mà mình học cái môn đấy. Tuy nhiên mình vẫn nhớ như in cái lúc mà mình chuẩn bị bước vào phòng thi cuối kỳ ấy, trên tay mình là một cái quyển vở ghi chi chít tất cả những cái từ vựng, tất cả những cái ngữ pháp
của những cái câu hỏi có thể đặt ra bằng tiếng Hàn. Và lúc đấy kiểu các bạn Hàn kiểu nhìn mình rất là lạ lẫm ấy, kiểu một cái bảng chỉ có toàn từ mới thôi. Ok, và lời khuyên của mình đối với các bạn đó chính là hãy học thật tốt tiếng Hàn nha. Và ngoài ra các bạn cũng có thể xem trước cái video bài giảng ở trên YouTube để làm quen trước với cả những cái từ vựng ngữ pháp về chủ đề đó. Và các bạn cũng nên đọc trước sách tham khảo, đọc trước tài liệu để có thể hiểu dễ dàng hơn giáo sư đang giảng cái gì. Fact tiếp theo mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là bạn cùng lớp đa dạng độ tuổi. Hè năm nay, năm 2025 là một năm vô cùng ý nghĩa với mình khi mình được về nước và tham dự lễ tốt nghiệp đại học của các bạn đồng trang lứa với mình, từ bạn cấp 1, cấp 2 đến bạn cấp 3 và bạn đại học luôn. Mình sinh năm 2003, tức là các bạn bằng tuổi với mình hiện tại đều mới tốt nghiệp và đã có công việc ổn định. Một vài bạn thì thậm chí còn học lên chương trình thạc sĩ và tiến sĩ rồi cơ. Vậy nên trước khi đi du học, thú thật mình đã vô cùng lo lắng và tự ti bởi vì mình sợ cái cảm giác bị thụt lùi so với bạn bè của mình. Thế nhưng khi sang Hàn rồi, học đại học ở đây rồi thì mình mới nhận ra là mình cũng chưa già đến thế. Các bạn Hàn trong lớp mình thì hầu hết đều là hơn mình 2 đến 3 tuổi cơ. Lý do này đa dạng lắm. Các bạn nam thì phải đi nghĩa vụ quân sự bắt buộc trong 2 năm. Vậy nên thường các bạn ấy sẽ chọn năm nhất hoặc năm 2 là những cái năm đầu tiên khi mà chưa học kiến thức chuyên ngành nhiều. Còn một vài bạn khác thì lại chọn gap year để ôn thi chuẩn bị cho những cái chứng chỉ như chứng chỉ ngoại ngữ và chứng chỉ liên quan đến công việc để phục vụ cho mục đích apply công việc sau này. Không chỉ các bạn Hàn, các bạn quốc tế cũng vậy. Những cái bạn chơi thân với mình, có bạn thì kém mình 1 tuổi, nhưng có những bạn hơn mình tới 2 và 3 tuổi. Và nhờ cái việc đấy mà mình đã trở nên tự tin hơn khi học ở đây. Tất nhiên là nếu sau này mình có dự định về Việt Nam làm việc thì mình cũng sẽ không thể bằng được với các bạn 2K3 bây giờ. Nhưng bù lại thì du học là một trải nghiệm quý giá với mình. Nó dạy cho mình nhiều thứ, mình học được nhiều, mình có được những cái kinh nghiệm sống khác nhau. Vậy nên mình không hề hối hận khi chọn du học ở Hàn Quốc. Ok, và bây giờ là phần 2 về cuộc sống của du học sinh Hàn Quốc. Điều đầu tiên mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là về vấn đề giao tiếp bằng tiếng Anh. Hồi mình mới qua Hàn ý, vốn tiếng Hàn của mình rất là kém, nhưng mình chỉ nghĩ đơn giản là tiếng Anh là một ngôn ngữ toàn cầu, vậy thì lúc nào mình không thể giao tiếp được bằng tiếng Hàn thì mình cứ đổi qua tiếng Anh là được. Nhưng mà no, điều này không đúng nha. Trừ khi bạn sống ở khu du lịch thì hầu hết phần lớn thời gian bạn khó có thể tồn tại được ở Hàn Quốc nếu như chỉ giao tiếp bằng tiếng Anh. Thậm chí là những cái tiện ích như là những cái app ngân hàng, app mua sắm vân vân đều chỉ có bản đầy đủ là phiên bản tiếng Hàn thôi. Thật ra điều này cũng khá là dễ hiểu bởi vì nó liên quan đến vấn đề văn hóa và ngôn ngữ khác nhau. Ở tiếng Việt thì tiếng Việt của mình xuất phát từ bảng chữ cái quốc ngữ dựa trên hệ thống Latin. Và ngoài ra mình cũng sử dụng chung cấu trúc ngữ pháp SVO, tức là chủ ngữ, vị ngữ, tân ngữ, giống với tiếng Anh. Nên là việc học tiếng Anh của chúng ta nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Nhưng mà trong tiếng Hàn thì các bạn ấy có một cái bảng chữ cái riêng biệt. Nó thiếu đi một số cái âm khi mà các bạn ấy học phát âm tiếng Anh. Và ngoài ra thì cái ngữ pháp của các bạn ấy cũng bị đảo ngược lại. Đó chính là SOV thay vì SVO. Vậy nên là việc học tiếng Anh đối với các bạn Hàn sẽ khó hơn một chút so với chúng ta. Và ngoài ra thì mình nhận thấy một cái điểm đó là các bạn Hàn Quốc, các bạn ấy cũng sợ phát âm sai giống như là nhiều bạn học sinh Việt Nam mình bây giờ. Thế nên đôi khi là các bạn ấy có thể biết nói tiếng Anh đi, nhưng mà mấy bạn ấy lại sợ và ngại cái cảm giác phát âm sai với người nước ngoài. Các bạn ấy sẽ chọn cách đó là tránh đi thay vì là cố gắng giao tiếp bằng tiếng Anh với chúng ta. Vậy nên chốt lại là nếu các bạn sống ở Hàn Quốc mà chỉ sử dụng tiếng Anh thì sẽ khá là khó khăn đấy. Bản thân mình thì mình nghĩ rằng là nhập gia thì tùy tục. Các bạn hãy cố gắng luyện kỹ năng giao tiếp bằng tiếng Hàn thật là tốt. Và cũng hãy luyện tập sử dụng những cái app, những cái tiện ích bằng tiếng Hàn để có thể làm quen dần và dễ dàng hòa nhập hơn với cuộc sống ở Hàn Quốc nha. Ok, tiếp theo mình sẽ chia sẻ với các bạn về vấn đề kết bạn. Trước khi đi du học thì mình cũng thuộc dạng có nhiều bạn bè đấy. Mình đã nghĩ là ok, bây giờ sang Hàn rồi thì mình sẽ kết bạn với thật nhiều người bạn Hàn Quốc để có thể luyện tập giao tiếp và có thể dễ dàng hòa nhập hơn với cuộc sống ở đây. Nhưng mà thực tế thì điều đấy không dễ dàng, nhưng mà cũng không phải là không thể nha. Mình có tìm hiểu qua về một số lý do tại sao người Hàn lại có ít bạn bè là người quốc tế. Thì các bạn ấy có chia sẻ với mình là một phần thì cũng như lý do ở trên, đó là các bạn ấy cũng ngại và sợ cảm giác phải giao tiếp bằng tiếng Anh. Và thứ hai đó là do bản thân các bạn ấy không phải là người chủ động. Có những bạn thì sẽ không thích kết bạn với người nước ngoài đâu, nhưng mà có những bạn thì cũng muốn kết bạn với người nước ngoài đấy, nhưng mà lại không biết làm sao để có thể bắt chuyện được cả. Và để dễ dàng hơn thì thay vì cố gắng kết bạn với các bạn học cùng lớp, hãy tham gia câu lạc bộ và kết bạn với các bạn trong câu lạc bộ. Ví dụ như ở trường mình thì có một vài câu lạc bộ là câu lạc bộ trao đổi ngoại ngữ,
trong giao lưu văn hóa. Tức là mình sẽ được làm quen với các bạn Hàn Quốc và mình sẽ giao tiếp hoàn toàn bằng tiếng Anh hoặc là ngoại ngữ khác, cùng nhau đi chơi, đi ăn, đi uống vân vân. Thì nếu như các bạn tham gia những cái câu lạc bộ đấy thì việc các bạn làm quen với người Hàn chắc chắn là rất dễ dàng rồi. Thật ra thì hồi đầu mình nghĩ là hầu hết các bạn Hàn Quốc đều khá là lạnh lùng cơ, kiểu sẽ không muốn các bạn đấy là người nước ngoài ấy. Tuy nhiên thì hồi mình sống ở ký túc xá, kiểu mình hay ngồi học bài ở cái phòng cộng đồng và có một bạn nữ, bạn ấy đã chú ý đến mình và đến một hôm thì bạn ấy có ra bắt chuyện, bạn ấy chủ động bắt chuyện với mình và bạn ấy hỏi mình là người nước nào, mình tên là gì. Kiểu bạn ấy để ý đến mình vì thấy ngày nào mình cũng ngồi ở đấy để học bài đến tận khuya. Và sau đấy thì bạn ấy đã đưa cho mình một cái bánh và đấy là cách mà bọn mình quen nhau, rất là đơn giản thôi. Và nó khiến cho mình nghĩ là ok, thực ra các bạn Hàn Quốc cũng không quá là khó khăn đến vậy. Cuối cùng mình muốn chia sẻ với các bạn một chủ đề mà nó hơi nhạy cảm một chút, đó là về vấn đề phân biệt chủng tộc. Mình cũng biết rằng là những cái câu chuyện trong đây thì chỉ là trải nghiệm cá nhân mình thôi và mỗi người thì lại có một cái trải nghiệm khác nhau. Nhưng mình vẫn muốn chia sẻ với các bạn những cái câu chuyện của mình để các bạn có thể phần nào thấy được về những cái góc khuất của du học sinh Việt Nam khi sống tại Hàn Quốc. Vấn đề này nó bắt đầu từ những cái điều nhỏ nhất như là định kiến. Mỗi lần mà mình đi trên xe buýt này, mình đi chơi, đi ăn, đi du lịch một mình và mình gặp mặt, mình nói chuyện với cả các cô chú các bác ở độ tuổi hơn bố mẹ mình một chút, họ sẽ hỏi là mình đến từ đâu. Và khi mà mình chia sẻ rằng mình là du học sinh đến từ Việt Nam, họ sẽ nói luôn: à, du học sinh Việt Nam, vậy là sang đây học xong rồi kết hôn, xong rồi ở lại Việt Nam, ở lại Hàn Quốc để làm việc đúng không? Mặc dù mình đã chia sẻ với họ rằng là không ạ, cháu có người yêu ở Việt Nam được 2 năm rồi và cháu sang đây chỉ để du học thôi, sau khi học xong cháu sẽ đi nước này nước kia hoặc là cháu về nước, thì họ vẫn sẽ nói là không phải là người Việt nào sang đây cũng là để kết hôn với cả con trai người Hàn rồi ở lại đây làm việc hả? Kiểu nói những cái câu như thế và làm cho mình rất là buồn và khó chịu ấy. Và cái vấn đề phân biệt chủng tộc nó lại càng nặng nề hơn khi mà gần đây có một sự việc đã xảy ra ở trường mình và rất là nhiều bạn Hàn Quốc đã lên những cái bài viết chỉ trích du học sinh Việt Nam. Các bạn ấy gọi du học sinh Việt Nam bằng cái tên là Nguyễn hoặc là Việt Cộng, rồi sau đấy gán cho bọn mình những cái định kiến như là người Việt Nam lúc nào cũng tỏa ra mùi nước mắm, mùi tỏi, trong khi người Hàn cũng ăn tỏi hàng ngày nhưng họ lại không tỏa ra cái mùi đấy. Rồi là người Việt Nam thì có cái cách sống rất là bẩn so với cả cách sống ở Hàn Quốc. Có một số bạn thậm chí còn đăng bài đăng để trêu chọc cái tên của người Việt Nam khi phiên âm trong tiếng Hàn. Đỉnh điểm nhất là khi các bạn ấy lôi tên của chủ tịch nước ra để trêu chọc về cái điều đấy và kiểu mình thật sự cảm thấy rất là bức xúc luôn. Và điều đấy là mình nghĩ rằng là Hàn Quốc là nơi sẽ không bao giờ chào đón mình, kể cả khi mình có cố gắng để giao tiếp tiếng Hàn tốt hơn, để học giỏi hơn và đạt được một cái điều gì đó đi chăng nữa, vẫn sẽ luôn có những người Hàn nhìn mình bằng một con mắt khác. Mình cố để tìm một lý do giải thích cho điều này. Và mình nhớ rằng khi mà mình học tiếng thì cô giáo dạy tiếng của mình có giải thích rằng Hàn Quốc là một quốc gia chỉ có duy nhất một dân tộc. Vậy nên họ hình thành cái lòng tự tôn dân tộc rất là cao từ ngày xưa rồi. Và không phải đối với mỗi sinh viên Việt Nam đâu, mà họ cũng sẽ, hầu hết mọi người sẽ có những cái định kiến nhất định về các du học sinh đến từ các cái quốc gia khác, đặc biệt là ở các quốc gia Đông Nam Á. Có thể còn nhiều lý do khác liên quan đến vấn đề chính trị hay kinh tế, nhưng với mình, phân biệt chủng tộc vẫn là một điều xấu. Và mình biết rằng mình không thể thay đổi được mindset của tất cả các bạn Hàn Quốc. Vậy nên lời khuyên của mình dành cho các bạn đó chính là hãy chuẩn bị mental health thật là tốt trước khi đi du học Hàn nha. Ok, và video đến đây là kết thúc rồi. Mình hy vọng rằng những thông tin mình đưa ra sẽ có ích cho các bạn. Và nếu các bạn thích video này thì hãy like và share video giúp mình nha. Còn bây giờ thì bye bye. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo đến từ mình.